20 có khoảng 13.000. Có công an tới nữa hả? Anh điện đó. Tại thấy mấy đồng bạc nó chạy qua nghèo nên thấy tiền nó ấy. Không vấn đề gì đâu, có gì em hỗ trợ chứ không vấn đề gì đâu. Nói gì đi. Dạ. Anh cứ nói cái lỗi của anh đi. Tại vì em thấy tiền rớt rồi em qua tính lụm tờ tiền mà nên nó không để ý làm sao, rồi xe ảnh là nó hay tên tông cái Cho thêm tiền nha. thôi không lấy đâu. Được rồi. Thôi. Cứ lấy tiền đi về coi kiểm tra xe rồi. Không có đi vậy nữa giờ.